coi cái cây sạch đó vào vô ăn được không vào vô chậm bàn liền làm mấy ông cắt ma bóc em sẽ bắt cái chân nó về cắt chậm này hạt đấy những bộ yêu thong hay chanh bằng phồn bút trâu vậy lâu nhầm chập đam nhọt hạt trâu và nhọt hạt trâu không bút chung đâu tay mới đó rồi một này tiết hai vô này chúng tròn về cho thằng ăn được vô rót tê tê chúng tròn rồi chứ mà không ai biết là cái gì mà ta chả thật trâu thật sự yêu phát crốt coi cái cây như bà con này nhom chậm đám đã hai phụ cô dân châu hai công cho làm thật sạch rõ bà con từ bên bên sạch rõ tê nè này cứ chia hạt phụ cô và chè chả làm phụ trúc và hạt phụ trúc bà con này đều chậm đám chạm đi hai nón mình tên bà con ơi một chiếc pin ta mà đang này và hạt phụ trúc dân về tích bọc ổn ơi này là con cỏ đái ăn này ra ta lấy cái này mà ta lên ở đây ta gấp lại cái thun này này bảo vô này hạt phù trúc dơ cái bàn ăn này tên bóng phôn này đội sạch cọ chứ tại bóng phôn không cho làm sạch cọ mình về sạch cọ thế bóng phôn này cứ nhầm thơ và như bóng phôn này đặt cái tiêu bóng về tiên bóng phôn bóng về có khom này bền cha đọc bát một chút cái châu lên đâm khai ra
នេះហាត់ពុះជ្រូកយើងនេះចាណាបងប្អូនពុះជ្រូកយើងនេះនោះឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូនអើយឃើញស្រក់ទាំងមាត់បាទ tấm tầm so ấy dần phơi tập thương và phơi tập thương nữa không thôi tầm cái hòm ta dùng tay chân bật tê tay con cò so bi chênh nhưបងប្អូនដាក់ពីជើងតិចបានខ្ញុំក៏ឲ្យយើងដាក់ទឹកទេសបងប្អូននេះអូយមានរសជាតិឈ្ងុយឆ្ងាញ់ហ្មងណាទឹកទេសយើងចូលខ្ញុំបានច្រើនណាស់ចាប់តាមលើក đậm đậm là hạt chu kiều thôi chết bằng ô tăng nhân đâu chết dạng là đây bằng ô nơi đấy ôi bằng phố nó nhanh mình tên này cái năng mau ở giữa miền lúc này bảy qua carrot nên salad này bằng phố này từng một bằng phố ôi còn cái miền nó chật nhanh này này mà bằng phố chơi hôm mình chưa vâng nè mà ngon lắm ăn học không? Ăn học là cho bệnh đại mọt. Ăn lắm. Chạy đây, ăn mình tên, swat.
បាទពុំម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើប្រហិតពូជ្រូកមានរសជាតិឆ្ងាញ់អស្ចារ្យមែនបាទចាំពួកយើងទាំងពីរនាក់សូមជម្រាបលាខ្ញុំសូមអរគុណបាយបាយ